Xin chào các bạn, thì hiện tại thì Sinh đang đứng tại một hồ nước rất là đẹp và thơ mộng tại huyện Chi Tôn, tỉnh An Giang. Trước khi bắt đầu hành trình ngày hôm nay thì Sinh có một cái mini game nhỏ dành cho các bạn. Thì các bạn hãy đón xem cái hồ nước mà Sinh đang đứng có tên gọi là gì. Thì Sinh sẽ dành ra 3 phần quà dành cho các bạn ở cuối video, cũng như là thể lệ tham gia chương trình cũng như là cách thức tham gia trò chơi, thì các bạn hãy xem hết video nhé. Mình sinh ra và lớn lên tại vùng đất An Giang này, chính vì vậy mà Tết năm nay mình làm riêng một bộ phim để giới thiệu với các bạn về các điểm du lịch hấp dẫn ở An Giang. Và khi mà nhắc đến việc du lịch ở An Giang thì chúng ta không thể không nhắc đến 3 địa điểm, đó là 3 huyện miền núi là Chi Tôn, Tịnh Biên và Châu Đốc, với các địa điểm du lịch vô cùng hấp dẫn cũng như là các món ăn vô cùng độc lạ và ngon. Không đợi các bạn đợi lâu nữa, hãy cùng mình khám phá chuyến hành trình trong 2 ngày du lịch ở Chi Tôn và Châu Đốc của mình. Và ngày đầu tiên chúng ta hãy cùng bắt đầu ở huyện Chi Tôn. Về lịch trình chi tiết cũng như là giá cả của các món ăn, giá cả của các địa điểm mà mình đi đến mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả, các bạn hãy cùng tham khảo nhé. Và bây giờ đó là địa điểm đầu tiên. Hồ Thum nằm dưới chân núi Cô Tô, vốn dĩ là một hồ để phục vụ sản xuất nông nghiệp. Hồ có khung cảnh khá đẹp, nhưng do nằm sâu dưới triền núi, khá vắng vẻ nên ít người qua lại. Điều đó đã vô tình tạo ra một không gian vô cùng lý tưởng cho những ai yêu thích sự yên tĩnh của núi rừng. Trong lòng hồ có một số gò đất khá cao so với mặt hồ, nhìn giống như một ốc đảo nho nhỏ. Và người dân ở đây đã xây dựng một chiếc cầu gỗ để nối liền hai bờ qua lại. Vô tình chiếc cầu đã làm tăng thêm vẻ đẹp của núi đồi nơi đây. Quán Tây gà đốt Ô Thum. Cái phần này là 350. Tiếp theo là địa điểm dành cho các bạn sống ảo, đó chính là xin chào các bạn, hiện tại thì Sinh đang đứng ở tại một cái nơi check-in rất là nổi tiếng trên mạng, đó là nơi có những cái cây thốt nốt tạo ra hình trái tim. Những người lần đầu giống như mình đến đây để mà check-in cái cây thốt nốt hình trái tim này. Ở phía bên ngoài của nó có hẳn một cái biển báo, đó là cây thốt nốt hình trái tim. Các bạn thấy rất là đông, người ta buôn bán. Hiện nay thì ở chỗ phía trước cây thốt nốt này người ta buôn bán rất là đông luôn. Hôm nay là ngày mùng 4 Tết cho nên là người ta đi rất là đông, và chắc hẳn đây là những cái người giống như mình lần đầu tiên đến đây để check-in. Họ ở đây họ mở những cái quán để mà buôn bán ăn uống rất là đông luôn. Vô tình thì với những cái cây thốt nốt tạo hình trái tim, nó làm cho cái vùng đất này nổi tiếng. Tuy nhiên thì nhìn khung cảnh xung quanh thì đồng lúa mênh mông, cộng thêm những cái dãy núi xa xa chập trùng và những cái hàng thốt nốt, nhìn cũng cả khung cảnh cũng rất là nên thơ, không khí rất là trong lành. Rất là nhiều người bảo là không biết nhìn thế nào để mà nó ra được hình trái tim. Mình thấy cũng như vậy. Các bạn ở đây có ai thấy được hình trái tim không? Anh nhìn tán lá, anh đừng nhìn tổng thể, anh chỉ nhìn tán lá thôi. Mình nhìn cái chiều tán lá này ha. Anh chỉ nhìn tán lá thôi, anh đừng nhìn. Đứng ở góc này là nhìn được cái hình trái tim này các bạn. Như vậy là mình đã lầm rồi. Hình như lá hôm nay hơi bị héo, cho nên là trái tim nó không có được tròn lắm, không có được đẹp lắm. Đây chính là cái góc mà nhìn đẹp nhất của cái hình trái tim. Rất là đông các bạn hôm nay đến đây để mà check in cái
cây thốt nốt hình trái tim này. Có gì nữa là cái tim đi. Có chạy xe đi chưa? Không, nó đi bộ. Dung. Đi kìa, đi. Hiện tại thì Sinh đang đứng tại Hồ Tà Bạ. Hồ Tà Bạ thuộc huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang. Thì Hồ Tà Bạ này rất là đẹp các bạn. Nước rất là trong xanh và khung cảnh rất là mát mẻ. Thì ở phía xa đó, bên kia đó chính là cái ngọn núi Cô Tô. Và ở Hồ Tà Bạ này các bạn thấy là một cái hồ nước đó được bao quanh bởi những cái ngọn đồi, những cái ngọn núi khá là kỳ lạ. Nhìn nó có một cái vẻ gì đó rất là hoang vu, cũng như là nó giống như là một cái cốc gì đó các bạn. Chính vì việc mang vẻ đẹp hoang sơ này cho nên là người ta gọi Hồ Tà Bạ là tuyệt tình cốc, tuyệt tình cốc của Tri Tôn. Hôm nay là ngày mùng 4 Tết cho nên là mọi người đến tham quan ở Hồ Tà Bạ cũng khá là đông. Các bạn thấy là mọi người tham quan rất là đông nè. Và ở xung quanh Hồ Tà Bạ thì có nhiều cái hàng quán để mà phục vụ cho cái việc ăn uống của khách du lịch. Thì ở đây họ giữ xe miễn phí nha các bạn. Các bạn đến đây không cần phải lo việc tốn tiền gửi xe, bởi vì ở đây họ sẽ giữ xe miễn phí cho các bạn luôn. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển về Châu Đốc để nghỉ chân và tiếp tục cuộc hành trình vào ngày thứ hai ở tại Châu Đốc. Thì hiện tại Sinh đang đứng tại ngay ngã tư của chợ đêm Châu Đốc. Đây là một cái chợ nó hoạt động rất là sôi nổi về đêm, và ở phía sau lưng của Sinh là các cái hàng quán rất là nhiều. Sinh sẽ giới thiệu cho các bạn khi mà đến đây chúng ta sẽ tìm ăn ở những địa điểm nào. Thì ở phía bên kia đường, ở ngay góc ngã tư này thì ở phía bên kia đường đó là con đường Nguyễn Hữu Cảnh. Con đường Nguyễn Hữu Cảnh này chúng ta đi dài vào thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều quán bán món ăn về đêm. Họ bán 24/24 xuyên suốt về đêm. Đây là cái con đường Nguyễn Hữu Cảnh. Và phía đối diện con đường Nguyễn Hữu Cảnh bên kia là chúng ta có con đường Bạch Đằng. Đường Bạch Đằng và đường Đống Đa. Đó đều là những cái nơi mà có rất là nhiều hàng quán hai bên về đêm. Cà phê, rồi trà sữa, rồi đồ ăn thức uống, đồ ăn vặt, đồ ăn tối. Thì tất cả mọi thứ đều có cả. Bây giờ thì Sinh sẽ dẫn các bạn đi một vòng cái con đường Nguyễn Hữu Cảnh này để chúng ta quan sát cũng như là tham khảo về cái hoạt động về đêm của người dân ở chợ đêm Châu Đốc này. Các bạn thấy là lúc này thì hàng quán rất là đông, mà các bạn biết hiện tại bây giờ đang là mấy giờ hay không? Xin cho các bạn biết hiện tại bây giờ đó là 9 giờ rưỡi đêm. Phải đến giờ này thì Sinh có thể đến được đây do là gặp một số trục trặc. Thì tí nữa Sinh sẽ cho các bạn biết đó là cái trục trặc gì, và để mà các bạn khi đi các bạn cần phải lưu ý đến điều này. Đâu có trở về đâu mà. Ở đây thì người ta bán đầy đủ tất cả các cái món ăn về đêm các bạn. Bún mì hủ tiếu, bánh canh Vĩnh Trung, rồi mì vịt tiềm, vân vân. Rồi còn các cái quán nước giải khát. Đây là con đường Nguyễn Hữu Cảnh về đêm. Nó rất là sôi động. Lúc này có vẻ là nó cũng bớt sôi động hơn so với lúc chiều. Lúc đầu giờ chiều thì Sinh vào đây nó rất là đông luôn. Rồi Sinh phải đi công chuyện vòng vòng. Khi mà đảo lại giờ này thì mọi người vẫn còn đang là hoạt động buôn bán rất là sôi nổi. Ở đây thì chúng ta có các cái loại bún, quán này có các loại bún. Thì các bạn thấy thích món nào thì chúng ta vào tìm hiểu. Thì tí nữa Sinh cũng sẽ chọn một quán. Đến đây là hết cái con đường Nguyễn Hữu Cảnh rồi. Mình sẽ đảo lại hỏi thăm bà con một tí, rồi mình sẽ di chuyển tiếp sang con đường Bạch Đằng và đường Đống Đa cho các bạn cùng xem luôn. Mình sẽ vào qua hàng quán này mình hỏi thử ha. Tại mình thấy trong cái hàng quán này nó có cái món đó là món bánh canh Vĩnh Trung. Bánh canh Vĩnh Trung rất là nổi tiếng nha các bạn. Nếu có điều kiện các bạn có thể ghé đây để thưởng thức thử xem nó như thế nào. Nhưng mà bánh canh Vĩnh Trung chính gốc thì của nó ở Vĩnh Trung rất là xa ha, và rất là nổi tiếng.
Chị ơi, làm ơn cho em hỏi mình bán ở đây có cả đêm luôn không chị? Bán cả đêm luôn ha. Dạ. Em cảm ơn chị nhiều. Vậy là ở đây thì người ta buôn bán cả đêm luôn nha các bạn. Cho nên là nếu mà các bạn đi chơi khuya về đó thì chúng ta cũng không cần lo lắng là sẽ không có chỗ cho các bạn ăn uống. Và ở dọc cái con đường đi của chợ đêm này thì nó có cả một ngôi chùa, đó là ngôi chùa Bồ Đề Đạo Tràng. Bên ngoài thì nhìn vào cũng khá đẹp, nếu như các bạn có nhu cầu tham quan cũng như là các bạn muốn vào đây thắp hương để hành lễ thì các bạn có thể vào ngôi chùa này. Nó nằm ngay trong nó nằm ở chính giữa của chợ đêm Châu Đốc luôn. Mình sẽ sang đường để đi qua đường Bạch Đằng. Đây cũng là một cái con đường có rất là nhiều quán ăn. Đây nha các bạn thấy trên góc đó là cái biển báo là đường Bạch Đằng. Thì con đường Bạch Đằng này ở hai bên đường, ở phía bên trong và phía bên ngoài của nó có rất là nhiều quán ăn. Thì chúng ta cùng đi dạo một vòng để xem sao coi, để xem coi ở đây người ta buôn bán những cái thứ gì. Có kem nè. Món đó mình không thích lắm. Rồi, người ta bán hàng quán. Ở đây có một tiệm cơm cũng khá là lớn. Có một tiệm cơm khá là lớn, khách khá là đông. Vào đây thì ngắn như vậy thôi. Chúng ta đi qua bên cái cánh bên kia của đường Bạch Đằng. Phía đối diện của đường Bạch Đằng này thì nó có cả một cái quán cà phê mình thấy khá là sang trọng và nhộn nhịp. Các bạn có thể ghé vào đó để thử. Rồi, đối diện với đường Bạch Đằng đó là đường Phan Văn Vàng. Đường Phan Văn Vàng. Ở đây cũng có một vài quán nữa rất là sôi động. Ở đây bán cơm, mì, bún, hủ tiếu, miếng. là món ăn takoyaki. Thấy lạ quá, chưa ăn lần nào hết. Có bán đem về không gì chị? Cho em một phần đem về đi ha. Ăn thử coi. Món này nào giờ mình chưa ăn nha các bạn, ăn thử. Mua một phần đem về để thử. Món ăn này là làm bằng những cái vật phẩm gì chị? Bên trong là bạch tuộc, cái bánh này gốc là của Nhật. Bạch tuộc với rau củ, ớt cải, cà rốt. Dạ. Đây là công thức nấu thì có món Nhật ha. Dạ. Rồi, cảm ơn chị. Mình mới mua một món ăn của Nhật tên là Takoyaki. Mới đây mà quên nữa rồi. Đem về phòng thưởng thức thử xem như thế nào. Ai ăn phở thì ghé đây nha. Và ở góc này nó có một cái quán cà phê rất là đẹp các bạn. Cà phê góc phố. Cà phê góc phố. Đây các bạn thấy khung cảnh quán cà phê không? Rất là đẹp ha. Nó nằm đối diện với cái ngân hàng Sacombank. Thì những cái khu ở đây nó khá là gần gũi với nhau. Các bạn có thể đi vòng vòng ở cái khu chợ đêm này, người ta buôn bán thức ăn rất là nhiều. Đây, con đường này đối diện với con đường Phan Văn Vàng, đường Đống Đa chạy thẳng. Cũng rất là nhộn nhịp, có rất là nhiều hàng quán ở đây. Đây,
nhiều hàng quán ở đây. Và ở phía bên kia đường, bên công viên bên đây rất là đông đó các bạn. Mình qua cho các bạn xem. Ở đây thì chuyên bán đồ nướng, nem nướng, bò đung, chả lụa, chả giò, phở, mì, hủ tiếu. Mình hỏi thử xem ở đây có bán sáng đêm không ha. Ở đây mình có bán sáng đêm không gì cô? Mình bán sáng đêm luôn hay gì cô? Bán sáng đêm. Bán sáng đêm luôn ha. Dạ rồi, cảm ơn. Ở đây thì người ta phục vụ cho khách du lịch là sáng đêm luôn nha các bạn. Nãy giờ dạo một vòng chợ đêm xong rồi, thì các bạn xem xong một vòng chợ đêm rồi. Bây giờ thì gia đình của Sinh sẽ đã tìm được một nơi để mà ngồi ăn uống. Tuy nhiên một điều lưu ý lúc nãy thì mà Sinh đã nói với các bạn rồi. Các bạn biết lúc này là bây giờ là mấy giờ hay chưa? Giờ là 10 giờ đêm rồi đó các bạn, rất là tối rồi. Và khi mà Sinh đến Châu Đốc này, đến thành phố Châu Đốc là khoảng 7 giờ 30 phút tối nha. Nhưng mà đến bây giờ thì Sinh có thể đi ăn được. Lý do đó là Sinh mất khoảng 1 tiếng đồng hồ để mà tìm nhà trọ, 1 tiếng hơn 1 tiếng. Hôm nay là ngày Tết, mùng 4 Tết cho nên là khách du lịch đến đây rất là đông. Sinh và gia đình là chạy hỏi, phải nói là cả vài chục cái nhà trọ, vài chục cái nhà nghỉ, nhưng vẫn không có phòng. Hỏi nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn nhưng không còn phòng cả. Gần ở chợ này là không còn luôn. Cho nên các bạn nên lưu ý một điều, đó là khi mà các bạn đi đến Châu Đốc và muốn sử dụng nhà trọ ở khu vực gần chợ Châu Đốc này, thì các bạn sau khi tìm hiểu xong thì hãy lập tức bốc máy lên và liên hệ ngay đến một nhà trọ, một nhà nghỉ, một khách sạn nào đó. Và chúng ta thì lúc đó chúng ta sẽ chủ động được cái thời gian của chúng ta. Và khi chúng ta đi chơi rồi chúng ta sẽ có sẵn phòng để chúng ta hoạt động. Cái này thì Sinh quên đáng lý là tình dịch sẽ làm xong trước hết. Tuy nhiên là trong cái quá trình lên kế hoạch chuẩn bị các thứ thì Sinh lại quên bắt đi cái việc mà đặt phòng trước này, cho nên là khi mà buổi chiều mà Sinh đến đây đó không thể nào tìm được nhà trọ. Leo lên được đến đây thì sức mơ hết các bạn ơi. Và xin chào các bạn. Và mở đầu cho cái hành trình của buổi sáng ngày hôm nay ở tại thành phố Châu Đốc thì Sinh sẽ giới thiệu cho các bạn 3 ngôi chùa. 3 ngôi chùa được xem là nổi tiếng nhất ở thành phố Châu Đốc. Và các ngôi chùa này hàng năm đều đón một cái lượng Phật tử rất là đông, lên đến hàng triệu người trong các dịp lễ Tết để về hành hương và cúng bái ở các ngôi chùa này. Và ngôi chùa đầu tiên đó là xin chào các bạn. Và cái điểm mình giới thiệu đầu tiên ngày hôm nay trong cái quần thể chùa mà mình sẽ giới thiệu cho các bạn đó chính là ngôi chùa Quỳnh Đạo. Đây là một trong những cái danh lam thắng cảnh rất là nổi tiếng của thành phố Châu Đốc cũng như là của tỉnh An Giang. Chùa Quỳnh Đạo này được bắt đầu xây dựng từ năm 1996 và ban đầu thì chỉ có là cái ngôi Tam Bảo thôi. Tuy nhiên những năm tiếp theo thì người ta bắt đầu xây dựng thêm các quan âm nè, gác chuông nè, và dần dần đến ngày hôm nay thì ngôi chùa đã trở thành một trong những cái ngôi chùa có quần thể kiến trúc rất là khang trang, rất là sang trọng và rất là đẹp. Và ngôi chùa được xây dựng theo kiến trúc Trung Hoa, và tiêu biểu nhất đó chính là bức tượng 9 con rồng ở giữa cái hồ sen rất là lớn nằm ngay giữa sân chùa. Và bây giờ chúng ta hãy cùng vào trong khám phá cái quần thể kiến trúc của ngôi chùa rất là lớn này. Khi mà vào trong các bạn sẽ rất là ngạc nhiên bởi vì khuôn viên rất là rộng lớn của ngôi chùa, rất là đẹp các bạn. Rồi, xin mời các bạn cùng theo Tráng Sinh.
Và tiếp theo xin sẽ dẫn các bạn đến ngôi chùa nổi tiếng nhất ở thành phố Châu Đốc và tỉnh An Giang, đó chính là xin chào các bạn, thì hiện tại Sinh đang ở tại miếu Bà Chúa Xứ, hay người ta còn gọi đó là chùa Bà. Đây chính là ngôi chùa nổi tiếng nhất ở thành phố Châu Đốc. Hàng năm thì miếu Bà Chúa Xứ đón tiếp hàng triệu lượt khách tham quan từ khắp mọi miền đất nước đổ về đây để tham quan cũng như là để cúng. Bởi vì ngôi chùa này nổi tiếng với sự tôn nghiêm cũng như là sự linh thiêng của những người Phật tử đến đây cúng. Họ cảm thấy ngôi chùa rất là linh thiêng, cho nên là ngôi chùa rất là nổi tiếng. Chính vì sự nổi tiếng như vậy thì nếu mà các bạn lần đầu tiên đến thành phố Châu Đốc của An Giang thì các bạn nhất định phải đến ngôi chùa này một lần để chúng ta vào tham quan kiến trúc cũng như là chúng ta sẽ cúng chùa luôn. Tuy nhiên cũng vì sự nổi tiếng như vậy mà các bạn phải lưu ý cho mình một số điều như sau. Nếu như các bạn đi cúng mà các bạn có những cái nhu cầu chẳng hạn như là mua nhang đèn, mua hoa tươi, mua trái cây, thuê mướn heo quay, vân vân để mà các bạn vào cúng thì các bạn hãy xem phần lưu ý này. Ở phía dưới chân núi nơi ngự trị của miếu Bà thì sẽ có các cửa hàng người ta bán trái cây, bán bông, bán hoa tươi, bán nhang đèn để cho chúng ta mua. Chúng ta nên mua ở đây trước rồi chúng ta hãy đem lên trên chùa và chúng ta cúng. Các bạn khi vào mua các bạn nên nhớ đó là chúng ta hãy hỏi giá cả cho rõ ràng. Chúng ta mua ở đây có thể chúng ta sẽ tránh được cái tình trạng là chặt chém. Và các bạn hãy nhớ ở đây có rất là nhiều thành phần tốt xấu lẫn lộn, có rất là nhiều thành phần xấu trà trộn vào đây để làm những cái việc gây hại đến các bạn, chẳng hạn như là nạn trộm cắp, nạn móc túi hoành hành rất là mạnh, và đặc biệt là những cái người bán hàng rong họ chèo kéo các bạn mua nhang đèn, mua hoa hỏa, cho thuê heo quay vân vân, các loại đồ cúng chúng ta đem vào cúng thì tuyệt đối các bạn nên tránh xa và chúng ta không sử dụng dịch vụ nào cả. Các bạn muốn mua các loại đồ cúng nào để mà đem vào chùa cúng thì các bạn hãy xem lại các phần lưu ý mà mình đã giới thiệu cho các bạn. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tham quan kiến trúc cũng như là chúng ta vào cúng chùa miếu Bà Chúa Xứ, ngôi chùa nổi tiếng nhất ở tỉnh An Giang. Xin mời. Thì ở phía sau lưng của Sinh chính là chánh điện của miếu Bà Chúa Xứ, nơi mà mọi người vào cúng rất là đông. Và hôm nay là mùng 4 Tết cho nên là mọi người rất là đông, không thể tưởng tượng nổi. Trước đây miếu Bà Chúa Xứ được hình thành vào thời vua Minh Mạng, và khi hình thành thì chùa Bà chỉ được xây dựng rất là đơn sơ, và tương truyền rằng Thoại Ngọc Hầu khi mà ông đi đánh các cái trận biên giới của vùng đất này thì phu nhân của ông đã đến ngôi miếu này để mà khấn vái và cầu mong cho ông bình an trở về, và tất cả những lần bà khấn vái thì đều trở thành hiện thực. Chính vì vậy mà ngôi miếu về sau rất là nổi tiếng về cái sự linh thiêng, và hàng năm người dân ở vùng đất này đã có tục lệ là khấn vái miếu Bà Chúa Xứ. Và dự lễ hội chính thức của miếu Bà Chúa Xứ được diễn ra từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 4 âm lịch hàng năm. Nếu các bạn đi cúng miếu Bà Chúa Xứ thì các bạn hãy lựa cái thời gian này đi thì sẽ rất là đông và rất là vui. Và đây là cái thời gian làm lễ chính của miếu Bà Chúa Xứ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 4 âm lịch hàng năm. Có các lễ hội như là lễ hội Tắm Bà nè, lễ hội Thỉnh Sắc nè, lễ hội Túc Yết nè, lễ hội Hồi Sắc nè, rất là nhiều cái lễ hội và cái nét văn hóa đặc trưng của miếu Bà Chúa Xứ cũng như là của người dân ở thành phố Châu Đốc, An Giang. Và trong dịp lễ hội miếu Bà Chúa Xứ thì sẽ có rất là nhiều nét văn hóa đặc sắc của người dân thành phố Châu Đốc. Và ngôi chùa thứ ba hôm nay mà Sinh muốn dẫn các bạn đến tham quan đó chính là
Phước Điện Tự, hay còn có tên gọi đó là chùa Hang, nằm cách miếu Bà Chúa Xứ khoảng 1 km. Chùa Hang là một ngôi chùa nó nằm trên triền sườn núi và nó có kiến trúc khá là đẹp và nhiều công trình rất là gần gũi với thiên nhiên. Bây giờ xin mời các bạn hãy cùng vào trong chùa Hang để chúng ta cùng tham quan kiến trúc của ngôi chùa cũng như là chúng ta tiến hành việc cúng bái lễ Phật. Như vậy là các bạn đã xem hết video của mình và mình xin nhắc lại cái phần mini game của mình thì mình sẽ dành ra 3 phần quà cho các bạn nào có kết quả trả lời đúng nhất và trong thời gian nhanh nhất, và các bạn hãy trả lời bằng cách là bình luận comment phía dưới video của mình. Các bạn nhớ để lại số điện thoại cũng như là địa chỉ để mình tiện thể gửi quà cho các bạn nha. Còn về cách thức thể lời tham gia chương trình mini game của mình thì các bạn hãy xem dưới phần mô tả của mình. Nói về việc du lịch ở An Giang thì đây là vùng đất quê hương của mình, cho nên mình biết khá là nhiều địa điểm du lịch hấp dẫn ở tại An Giang. Trong phạm vi video này thì mình không thể nào giới thiệu cho các bạn hết được các địa điểm du lịch hấp dẫn. Chắc có lẽ mình sẽ làm thêm một video nữa để nói về một số cái nơi du lịch hấp dẫn của An Giang. Các bạn nhớ like cũng như là chia sẻ video này cho bạn bè, người thân để mọi người cùng nhau khám phá, cùng nhau tìm hiểu để có thể chuẩn bị cho một cái hành trình khám phá du lịch An Giang. Và các bạn đừng quên đăng ký cũng như là nhấn chuông để nhận được những video chia sẻ kinh nghiệm du lịch mới nhất của Sinh. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.